Cái này phải cho thợ sửa rồi. Sửa cho em cái máy bơm. Máy bơm thì làm sao em? Máy bơm giật mãi không nổi mới được. Em để em bê lên đây để cho chị xem nào. Nó bị làm sao em? Nó giật mái không được chị ạ. Nó không nổ được à? Vâng. Để chị xem nào. Em để đây để chị sửa cho em nhé. Vâng ạ. Tí nữa em sang lấy.